vệ sinh cái tủ lạnh nội địa Sanyo 4.0. Đống đồ. Tí theo ông đồng. Đấy, tập tình trạng cho xong sự thì sớm cả kia luôn. Việt Nam bây giờ này. Và làm cái đây dòng cái bên kia. Dạ. Như một đống ve chai, ve thải. Sanyo nội địa. Chỉ thôi, biết làm gì hơn. Cả mấy cái giòn luôn, mấy cái giòn luôn. Sao cơm?
đây là rồi ra rồi đánh sang cái nào giáp rồi cái đó cho nó gọn đi được rồi đó. nó ra nắp cho nó đi kia nó kìa nó luôn rồi cái khung kia nè. cái mép của nó luôn này là cái mép nhựa của nó đó
to dưới. Đồ món phải cầm mà. Ngay lòng người. Đồ món nó nãy mới cầm mà. Này chắc là nặng đầu này. Còn cái này dưới. Dưới cùng. Vì cái to đùng đùng mà. Đi. Dạ hả? Em không biết. Không biết việc người ta đi. Cái này như bò đông đá hay sao á? Cái này để đây này. Vì mà cái này là. Đẹp trai không? Mấy ảnh để cho đi du lịch Đà Lạt vài bữa rồi. Có cho không? Không. Đây, cái máy này nước sáng này mình sẽ dùng sơn bóng à, sơn trăm không thôi. Đây cái là sơn đi 10 ha, phun lên là nó sẽ có một lớp bóng, nhìn nó sẽ không bị xước xước. Đó, Mình sao cho nó đều. đừng có đập vào đây đó. Đang đẹp dần rồi đó. Đấy. Một hồi vệ sinh và sơn lại sơn bóng này anh em mới cấu công. Đó mà đừng nghe có